Một ngã ba dẫn vào cảng Mỹ Thủy. Cả chục container trụm đầu kẹt cứng, xe nào cũng sẵn sàng vượt lên. Trong một buổi chiều kẹt xe nghiêm trọng như thế này nhưng có không ít các phương tiện xe máy sẵn sàng vượt đầu container. Cứ có khoảng trống là xe máy cứ chen vào và vượt lên. Hàng chục, hàng trăm xe máy như vậy. Trong khi người điều khiển container liên tục thay đổi hướng nhìn để quan sát, bởi tứ phía đều có chướng ngại vật. Những cú phanh gấp cứ liên tục xảy ra. Quá nguy hiểm, tài xế tên tính buộc phải xuống xe dẹp đường. Chui đầu nó rất nguy hiểm đó. Chui xuống đường dưới rồi, khuất rồi là mình không đủ tìm tầm mình nhìn. Mình ở trên xe rất là cao. Lắm khi Honda ở dưới nếu mà không lấy, không nhìn, không quan sát kỹ là dứt khoát là sẽ bị va quẹt. Những vụ tai nạn chết người do cắt đầu container như thế này là không hiếm. Theo giới chuyên môn, ở vị trí điều khiển của tài xế, họ không thể nào phát hiện xe máy chạy sát đầu xe mình. Do đó trong những trường hợp như vậy rất dễ xảy ra tai nạn. Vì vậy cẩn trọng khi đi cùng, mà đặc biệt là không nên chạy cắt ngang đầu container là lời khuyên của chính những tài xế loại phương tiện này đối với người đi xe máy.